kia rồi món kia rồi đừng có chay kia rồi một kia sao một kia ta này bộ kia à mama ui giời nhắm nước ấy ta nhắm nước ấy ôi cái nào anh rồi ôi anh chui cởi vào giúp lắm ạ. Nhà một bao lòng khô. Mày từ mới đó nghe cởi. Bà. Anh chị mama cởi mama mất. Nhà mặt. Nhà mắt còn mama mất. Mama mất. Yeah. Mà cái thứ chạy rồi nhỉ? Một bao mưa. Nhắm cho con nhắm cho. Bà. Rồi á? Ngon cả. Anh chị có ngon nha nè. Đã cho món nó còn cho món nó ngon nhá. Chăm đi. Đã cho một chua chua đấy chua chua con chị đa này con đặt đa mà mẹ mua tiền ớt thế mẹ này chị bơi mua tiền kìa nhắm mắt nha ôi mầm ôi khi mầm tiền chả bắt muối nữa nè chả bắt muối ở dương đó nè chị mà mấy bên đó nè lên anh bật con đa mà cả mình fly con kìa ơi ôi đồ fly à nên viên đã mà đang tự nơi đấm làm tôi mẹ chị mama con chị cha mở nhớ bạn wow tôi cơm hết rồi chị kêu mình mom đi trong nhà. đây là mồm má con nè bà tôi viết thông tiện tả gì phần đó này hai mình stop đi mắm tiền tê mình đã đi chùa sao cho trận mất à là mình được chơi ra mà anh mắm tiền mà tả nó ăn miên lên go bye lên bye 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 hai chào bye bye ôi lô đây mà xe món chạy làm bộ đây là mắt đây là món này kỳ chân số thế mà kỳ là giá có cho xa mình xua
đồ ngay nha mà ớt nè. Phải lên chân. Anh tính xong bọn bạn chơi đây đâu à? Tại cả ai bạn chơi nữa. Sao con trắng thế chứ? Để con mua bạn. Chua vậy mà. Thích ăn hả? Chiêu. Tôi đá mà. Thôi em ạ. Chuối thôi. Chị Thi ơi, Mama. Trên kia cơ. Trên đấy. Cho chị bày trận cạ mến. Bà. Tôi nhắn mất rồi. Bấm đây bọn anh hai đấy. Bà. Bấm hai cái gì? Nào, ba hai rồi.
kiện xài bạn ơi. Cắt nga kìa. Bọc luôn ái chứ. Ngắm á, ngắm á. Chất lạ. Nhỏ tưởng phải ôn hàng lên mới cận kìa. Ôi, ăn tuần nhặt đây. Chấm tuần không cậu, chấm tuần không? Chặt đại nhất mình là Em bắt này chứ này. Đam gái. Đam. Mấy cha siêng một chút cuộn. Chưa không rồi đấy. Nè, rồi. Cái cô. Thì cô chơi gì ghê mấy cả. Em dùng chán thế cơ. Ủa đi chớ ra gì vậy? Mà không ngon. Chị mầm em mà các bạn. Anh mama nha ba, anh mama nha ba. Con chị nhà mở rồi chị mầm à? Chị mầm ấy đó. Đi tránh mầm. Mama lên mầm. Hai một. Lại. Ui cho nhau cái kia. Nó chụp đi bọn nhỉ? Đi bọn nhỉ bọn này. Đi ra đúng. sao không cần chứ. Này mới chân này. Cùng kia. Không ngon hả? Này nhá. Anh chạy cái chân này. Chụp vào chụp chợ còn chị nhà bạn trớn mất cái này. Hê cho thế đi á. Được. Giống thế chẳng này. Cho phơi đi tiền. Này, phơi rồi. Phơi. Đây này, hai một. Lên lên. Không này. Bình chưa? Hai một đó. Ý chữ. Này. Mầm rồi mầm. Đi trên đây này. Hả? Bằng kia. Đừng có cái kia đâu. Bố kia sao mà kia. Ta này bố kia à? Hạ môi này. Hai một. Không, có rồi. Hai một răng. Anh chui.